Ça fait quasiment 80% des adénomes dont on peut faire le diagnostic. Gặp hai dạng này gặp 80% các trường hợp, 80% chuẩn đoán là hai dạng này. Donc c'est cela qu'on peut reconnaître en imagerie. C'est cela que vous devez savoir diagnostiquer. Về mặt hình ảnh chúng ta sẽ phân tích hai dạng này. Alors l'adénome HNF 1-alpha, ça s'appelle aussi fatty adénoma, adénome graisseux. C'est le deuxième le plus fréquent, c'est quasiment que des femmes. Cái dạng HNF thì chủ yếu gặp ở nữ. Il n'y a aucun cas de dégénérescence décrit, donc a priori ça ne dégénère jamais. Và nó không thoái hóa thành ung thư. Et il y a un seul signe qu'il faut retenir, c'est une lésion dont le signal va chuter sur la séquence out phase par rapport à la séquence in phase. Cái hình ảnh đặc trưng của nó là trên cộng từ out phase và in phase. Chúng ta thấy sụt tín hiệu trên out phase. Et la chute de signal elle doit être homogène, partout pareil dans la tumeur. Và sụt tín hiệu đồng nhất trên out phase. Ça se rehausse lentement. Et il y a, voilà, l'aspect typique c'est ça. C'est une lésion qui est, vous voyez, faiblement différenciée en T2, un peu en hypo T1. Quand vous faites l'in phase et la out phase, vous avez une chute globale très importante du signal. Chúng ta nhìn thấy hình ảnh T1, T2 khối nó thay đổi tín hiệu giống như tín hiệu dịch, và đặc biệt trên out phase là opposite phase, chúng ta nhìn thấy tín hiệu sụt rồi, đúng không? Gọi là giảm tín hiệu mạnh trên out phase. Đấy là hình chung của cái u tuyến HNF. Et ça se rehausse un petit peu, mais pas beaucoup, après injection de gadolinium ici. Nếu trên thuốc thì chúng ta nhìn thấy cái ngấm thuốc vỏ và ngấm thuốc trong phổi. Voilà un autre exemple. Vous avez une lésion ici un peu en hyper T2. In phase, out phase. Ça chute franchement et de façon importante en out phase. Hình ảnh tăng nhẹ trên tín hiệu trên T2, trên out phase thấy thì nhưng mà in phase không thấy thì out phase chúng ta nhìn thấy gọi là sụt tín hiệu rất là mạnh, giảm tín hiệu mạnh trên out phase. Et à côté, vous voyez, il y a une lésion qui est en isosignal T2, iso T1, qui se rehausse fortement en temps artériel. Et ça, ça correspond à une HNF. Rien à voir avec un adénome. Một cái khối u thứ hai cũng rất khó nhìn thấy trên T2 cũng như out phase và in phase. Nhưng trên tiêm thuốc thì chúng ta thấy rõ là nó thuốc mạnh trên chỉ động mạch và nhảy rửa thuốc trên T2. Giúp chúng ta chẩn đoán phân biệt tới adenom HNF và FNA dạng nước phụ trú. Nên chúng ta chẩn đoán phân biệt với gì u tuyến gan thể HNF với cả phi đại chuyển nước phụ trú. Thì đây là ngày thứ hai này có hai khối phức hợp, vừa có adenom với u HNF. Le deuxième type d'adénome qu'il faut savoir reconnaître, c'est l'adénome inflammatoire, qu'on appelle aussi télangiectasique. Thứ hai là u tuyến dạng viêm hoặc là giãn mạch mạch. Donc c'est un adénome en fait qui va se rehausser fortement après injection de gadolinium, qui va garder le produit de contraste et qui est très franchement en hypersignal T2. Chúng ta nhìn thấy một cái khối u là giảm nhẹ tín hiệu trên T1, tăng mạnh trên T2 và cái ngấm thuốc của nó rất là mạnh ở thì động mạch và cũng như thì muộn. Et il y a un signe qui a été décrit mais qui n'est pas indispensable au diagnostic qui s'appelle l'atoll sign, le signe de l'atoll. Dấu hiệu giúp chúng ta chẩn đoán là cái dấu hiệu atoll. Et l'atoll sign, c'est comme sur un atoll polynésien, c'est l'hypersignal T2 de la périphérie de la lésion, comme ça. Hình ảnh atoll sign đây chúng ta nhìn thấy hình ảnh viên ngấm thuốc. Cái viên tăng tín hiệu trên T2. Si vous avez ça, ça se voit que dans ce type d'adénome, dans aucun des autres types. Donc c'est forcément un inflammatoire. Khi nhìn thấy cái dấu hiệu này chúng ta nhìn thấy rất là đặc hiệu trong cái adenom viêm. Donc voilà un exemple au scanner, la lésion est un peu hyper dense. Ensuite elle se rehausse très fortement
et elle garde le produit de contraste longtemps avec peut-être une petite couronne autour, là vous voyez, comme s'il y avait une capsule. Ta nhìn thấy trên các lớp vi tính trước tiêm đấy, cái tín hiệu rất là khó thay đổi so với mô ban lành. Sau tiêm ngấm thuốc rất mạnh, và chú ý là cái tiêm thuốc ở các thì chúng ta nhìn thấy luôn không có vỏ ngấm thuốc. Khác với HNF là không có vỏ, cái này là có vỏ. Chúng ta nó ngấm thuốc giống HNF đúng không nhỉ? Trong trường hợp mà khó chẩn đoán phân biệt với cái típ adenom thể viêm thì chúng ta xem cái gì sẽ có vỏ. Les autres adénomes, eh ben en fait, c'est plus souvent les hommes, ça ressemble à du CHC, et de toute façon, on n'en fait pas les silicone imagés, donc il faut des biopsies. Nhưng cái adenom khác, thể khác, típ khác thì có rất nhiều các yếu tố để chẩn đoán. Như là trường gặp ở nam giới thì giả ung thư biểu mô tế bào gan, những trường hợp này không nghi ngờ thì đều phải cần thiết các sinh thiết để khẳng định lại. Alors on peut avoir plusieurs types d'adénomes différents dans le même foie. Donc par exemple ici, il y a un adénome inclassé ici, qui a été biopsié. Et en fait, il y avait sur le in-out, en fait, il y avait des petites lésions d'adénome HNF1-alpha muté à côté. Mais c'était celle-là, évidemment, qui est la plus dangereuse. Comment? C'est le même malade. Il y a plusieurs adénomes en fait différents. Trên cổng từ T2 chúng ta nhìn thấy một khối tăng tín hiệu tự nhiên. Sau tiêm thì chúng ta nhìn thấy là cái thi động mạch trong thuốc và thì muộn thì phải thuốc. Và chúng ta chú ý nhìn thêm vào cái tổn thương khác, như là cái tổn thương mà thì muộn nhìn thấy những cái ổ, rất nhiều ổ nhỏ của cái tổn thương u tuyến về HNF. Les complications, c'est le segment et la transformation en carcinome hépatocellulaire. Cái biến chứng của nó là biến chứng thoái hóa thành ung thư và chảy máu. Donc il y a eu deux très grosses séries d'adénomes, assez rares, hein, donc ils ont regroupé plus de 1000 malades dans les deux séries, et en fait ils ont trouvé presque 30% d'hémorragie, parfois dans la cavité péritonéale avec une rupture. Et c'est la première cause parfois de découverte de la tumeur dans 70% des cas quand ça saigne. Mặc dù là cái u này rất hiếm gặp, nhưng mà trong các nghiên cứu ở dưới họ cũng thu thập được số lượng bệnh nhân rất lớn để nói lên cái tỷ lệ biến chứng về chảy máu là 27,2%, nghĩa là cái tính chất thường gặp của cái u tuyến gan là dễ chảy máu. Nghiên cứu thứ hai nói về cái chuyển hóa thành ung thư là nó chiếm 4,2%, nghĩa là khả năng ung thư cũng xuất hiện với tiến tỷ lệ cũng khá. Et le risque de transformation maligne, vous voyez sur une énorme série, c'est 4% à peu près. Tout type d'adénome confondu. Nhìn cái tỷ lệ này cũng là cái chú ý để chúng ta theo dõi cho tất cả những trường hợp u tuyến gan. Alors c'est quoi les risques de complications hémorragiques? C'est si la lésion est grosse, plus de 5 cm, si elle est inflammatoire ou sonic Edgewood subtail. C'est-à-dire en fait les deux types qui se compliquent le plus d'hémorragie, c'est inflammatoire et le sonic Edgewood. Về cái nguy cơ chảy máu sẽ tăng cao hơn đối với những cái u kích thước lớn và u có thể viêm hoặc là thể sonic. Et ceux qui se transforment le plus, c'est ceux chez un homme. Hein, il y a à peu près, dans cette série là, des 4% de cancer, il y avait 47% d'hommes qui avaient le cancer et seulement 4% de femmes. C'est si ça fait plus de 5 cm, s'ils ont une mutation bêta-caténine et s'ils sont inflammatoires. Thoái hóa thành ung thư chuyển dạng thành ung thư này thường hay gặp ở những cái u tuyến ở nam giới. U tuyến nam giới ít hơn, nhưng mà khi có thì nguy cơ ung thư cao rất nhiều. Đây 4,7% so với nữ giới, có 4% thôi. Thường gặp ở u kích thước lớn và những cái thể như là caténine hay là thể viêm. Donc je vais dire un petit mot des techniques d'imagerie avancée, c'est-à-dire écho de contraste et l'utilisation des produits de contraste hépatospécifiques. Phần tiếp theo sẽ nói cái vai trò của écho de contraste. Est-ce que ça a un intérêt pour explorer ces lésions? La réponse est oui. Donc l'écho de contraste, en fait,
ça a une sémiologie spécifique pour la HNF. Parce que comme ça a une très bonne résolution temporelle, on peut voir des choses qu'on ne voit pas avec les autres méthodes. Trong trường hợp vai trò của chất tương phản trên siêu âm thì chúng ta chuẩn đoán xác định được trong những trường hợp u tuyến u thường hay được gặp. Il faut s'imaginer que la lésion, ça ressemble à ça. Vous avez une artère qui rentre, il y a puis plein de branches qui sortent. Et en fait, ce qu'on va voir, c'est la prise de contraste de la lésion à partir de l'artère centrale. Et les branches qui sortent, c'est ce qu'on appelle un aspect en roue, comme une roue d'un vélo, autant artérielle. Hình ảnh cái mạch máu từ trung tâm tỏa ra giống như hình đang ho bánh xe. Et ensuite, la lésion, elle redevient en isosignal par rapport au parenchyme qui est autour. Hình ảnh các thì của cái chất tương phản trong thuốc chúng ta thấy là thì muộn và thì chính mạch cửa, thì động mạch và chính mạch cửa. Par contre, la cicatrice centrale, elle se rehausse jamais parce que, en fait, c'est les bulles qu'on utilise, elles restent dans les vaisseaux, elles ne diffusent pas dans l'interstitium. Donc, il n'y a aucun rehaussement de la partie centrale. Về vận trung tâm thì đối với thuốc tương phản thì không có sự thay đổi gì type âm. Je vais vous montrer un exemple. Donc voilà une lésion, vous voyez, qui est un peu hyperéchogène ici. Ça, c'est deux images arrêtées. Au tout début de la phase artérielle, on a une espèce, vous voyez, de croix là, qu'on voit ici. Et on va regarder la vidéo ensemble. Et au temps tardif, vous voyez, c'est isosignal. Hình ảnh đầu tiên là hình ảnh siêu âm thấy khối tăng âm nhẹ sau nhu van lành. Donc quand vous faites de l'écho de contraste, c'est très important d'avoir des boucles vidéo parce que ça va très très vite. La prise de contraste, c'est 2-3 secondes. Donc à l'œil, on a à peine le temps de le voir. Donc on regarde la boucle après. Cái siêu âm này chúng ta cần phải chú ý vì là cái thay đổi chất tương phản trong cấu trúc u nó chỉ là 2-3 giây thôi. Đây chỉ sau đó rất nhanh. Nếu không thì vậy thì nó phụ thuộc vào người làm rất nhiều và cần phải CT bách lại để theo dõi là cái tiếng máu đấy. Chứ không nếu mà không lưu ảnh thì chúng ta sẽ nhận cảm nhận rất nhanh thì sẽ không chính xác. Donc je vous montre la boucle vidéo, la voyez en bas là. En fait, si vous regardez bien, vous voyez une espèce de roue qui apparaît là, vous voyez, ici là. Chúng ta nhìn thấy vài giây thôi, là 1-2 giây, cứ 1 giây một là thấy cái vùng hiện hình cái chất tương phản tăng âm từ trung tâm ra ngoại vi. Et ça dure 2 secondes. Donc c'est vraiment très très rapide. Ça là, vous voyez. Voilà. Et après, ça va remplir la lésion. Đây là cái hành cuối cùng của cái đồng nhất của nhu van lành. Alors, ce qui est génial, c'est que si c'est un allélome, la prise de contraste elle est complètement différente. Elle se fait de la périphérie vers le centre. Về chuẩn đoán cái u tuyến gan thì có cái đặc trưng dưới máu là từ ngoại vi vào trung tâm. Bon, par contre, si c'est une HNF1 alpha, un allélome muté HNF1 alpha, il n'y a pas beaucoup de prise de contraste. Si c'est une inflammatoire, ça se rehausse plus. Donc ça, par exemple, ça ressemble plutôt à une tumeur HNF1 alpha. Hình ảnh tưới máu của trên siêu âm chúng ta nhìn thấy là tưới máu ở một chủ yếu ngoại vi và trên cái chất tương phản chúng ta thấy là cái chất tương phản lấp đầy từ ngoại vi và có hiện tượng rửa thuốc ở thì muộn. Donc on va voir un exemple ensemble. Donc là vous avez une lésion, vous allez voir, on va la voir très vite. Et vous allez voir que la prise de contraste, elle part de la périphérie de la lésion. Vous voyez, ici. Et ça va progressivement remplir la lésion. De la périphérie vers le centre, mais sans motte. Hein, puis c'est global que ça se rehausse. Donc ça n'a rien à voir avec un hémangiome et rien à voir avec une HNF. Đấy, chúng ta nhìn thấy hình ảnh cái nấm chất tương phản tăng âm dần từ ngoại vi vào trung tâm. Cũng có thể chuẩn đoán phân biệt giữa u tuyến gan với cả u máu. Non, ça c'est un allélome typique, hein. C'est-à-dire en fait il y a une prise de contraste de la périphérie, mais qui est continue, toute la périphérie se rehausse en même temps et ça va vers le centre, il n'y a pas de motte, et donc c'est pas un angiome. Cho
chẩn đoán phân biệt với cả hút máu là chúng ta nhìn thấy là cái ngấm thuốc ở đây là không dạng đám mà dạng lan rộng đều từ ngoại vi vào trung tâm, thì đấy là u tuyến gan. Còn nếu mà chỉ ngấm dạng chấm đấy, thì là những cái u máu gan hoặc là đàm, nó không đồng nhất, còn đây là cái lan rộng từ ngoại vi vào trung tâm. Alors le problème, c'est que quand la lésion est petite, on a de la chance, on passe souvent par le centre, là on va voir la prise de contraste, mais quand c'est très gros, c'est quand même plus compliqué. Trong trường hợp mà HNF mà nhỏ thì chúng ta thấy có điển hình, trong trường hợp lớn thì chúng ta thấy là cái mạch trung tâm nó sẽ không điển hình, nó cũng sẽ thấm thuốc không rõ là từ trung tâm vào ra. Donc en 2016, il a été montré que si la chaînette fait moins de 3 cm, l'écho de contraste est très sensible et très spécifique, et si elle fait plus de 3,5 cm, la sensibilité est beaucoup moins bonne. Vậy thì dùng chất tương phản để chẩn đoán đặc trưng cho HNF cũng như adeno thì thường